Chào các bạn, mình là Lily. Chào mừng các bạn đến với Lily's Corner, nơi những điều nhỏ bé trở nên ý nghĩa. Bạn thân mến, đã bao giờ bạn tự hỏi vì sao đứng trước cùng một cơ hội, có người tìm cách bứt phá và vươn lên mạnh mẽ, có người thì dậm chân mãi loay hoay trong vòng tròn không có lối ra? Vì sao có người cho đó là bức tường và dừng lại, trong khi người khác lại nhìn thấy những cánh cửa, những sự lựa chọn hay những con đường đến thành công ở sau bức tường đó? Vì sao có người bạn luôn nghe họ nói câu tôi không thể, trong khi có người thì lại thì thầm để tôi thử? Câu trả lời không nằm ở may mắn hay xuất phát điểm, bởi vì không phải tất cả mọi người sinh ra đều đã sẵn giỏi giang, giàu có, may mắn hay có xuất phát điểm thuận lợi. Câu trả lời là nằm ở cách họ suy nghĩ. Những người có tư duy khác biệt luôn biết vận dụng những điều nhỏ bé trong tay để làm nền cho điều lớn hơn. Mọi thay đổi vĩ đại trong cuộc đời đều bắt đầu từ một thay đổi vô cùng nhỏ bé trong tư duy. Thế giới không đổi, chỉ có cách chúng ta nhìn thế giới là thay đổi. Bạn là những gì bạn nghĩ? Bạn thân mến, bạn có nhận ra không? Trên đời này, sống cực khổ, thực ra lại là chuyện vô cùng bình thường. Đó gần như là bản chất của kiếp người. Bởi vì con người vốn dĩ tham lam, luôn mưu cầu, nên chẳng ai có thể sống tốt mãi được. Ngay cả khi đang sống tốt, sâu thẳm trong lòng, có lúc ta vẫn thấy chưa đủ, vẫn thấy mình sống không tốt, hay có lúc sợ mình sẽ sống không tốt. Chúng ta ai rồi cũng có những vướng mắc của riêng mình. Nếu không mắc kẹt trong điều này, ắt sẽ mắc kẹt trong điều khác. Có người thì kẹt trong bệnh tật, có người kẹt trong nghèo khó, có người lại quay cuồng trong công việc bận rộn đến lạc lõng. Ai cũng sẽ có lúc vui vẻ, nhưng cũng sẽ có nỗi khổ riêng. Chính vì ai cũng có nỗi khổ, nên điều quan trọng không phải là hoàn cảnh, mà là cách ta đối diện với nó. Hãy nhớ lại một ngày bạn cảm thấy bế tắc, công việc nặng nề, tương lai mờ mịt. Bạn thở dài, giá mà mọi thứ dễ hơn với mình. Nhưng cũng trong hoàn cảnh đó, có người lại nói, cảm ơn thử thách này, nó sẽ giúp tôi mạnh mẽ hơn. Hoặc thử thách xuất hiện là vì tôi có khả năng vượt qua nó. Cùng một tình huống, nhưng kết quả khác nhau, chỉ vì một người đã nghĩ khác đi. Điều này là bởi vì thế giới của bạn được tạo nên từ tầm nhìn và nhận thức của chính bạn. Chỉ cần bạn thay đổi góc nhìn, thế giới trong mắt bạn sẽ lập tức khác đi. Thực ra, khổ và vui chỉ cách nhau một ý niệm. Thế giới này chính là tấm gương phản chiếu tâm hồn bạn. Điều bạn cho là khổ có khi lại là niềm say mê của người khác. Bạn thấy một người ăn xin và cảm thấy anh ta đáng thương, nhưng biết đâu anh ta lại đang tận hưởng sự tự do tuyệt đối. Bạn thấy người lái xe sang ở nhà lầu và nghĩ họ thật tuyệt vời, nhưng biết đâu tâm trí họ lại đang đầy rẫy lo toan những vụ kiện tụng. Đúng như cổ nhân nói, không phải là cá thì sao biết được niềm vui của cá. Vậy làm thế nào để làm chủ cuộc đời giữa những vướng mắc đó? Bạn có tin vào số phận không? Mình có, và mình thì càng tin câu nói đức năng thắng số. Câu nói này khẳng định rằng sức mạnh nội tại bên trong có khả năng thay đổi thực tại bên ngoài. Chúng ta không chấp nhận số phận một cách thụ động, mà dùng đức để thay đổi nó. Và trong thời hiện đại, thay đổi tư duy chính là cách tích đức hiệu quả nhất. Đức năng thắng số truyền thống nhấn mạnh vào hành động đạo đức bên ngoài, như là giúp người, từ thiện. Còn thay đổi tư duy thì nhấn mạnh vào hành động tâm lý bên trong, chọn tha thứ thay vì oán giận, chọn biết ơn thay vì phàn nàn, và chọn tin tưởng thay vì sợ hãi. Khi bạn thay đổi tư duy, bạn sẽ tự động thay đổi hành động. Bạn nhìn đời bao dung hơn, bạn đối xử tử tế hơn, bạn kiên nhẫn hơn. Những hành động này tạo ra kết quả mới. Bạn đối xử tốt với mọi người sẽ tốt lại với bạn.
Bạn thấy cơ hội trong khó khăn và bạn sẽ nắm bắt được cơ hội. Đây chính là cuộc đời tốt lên một cách thực tế. Nói cách khác, thay đổi tư duy chính là hạt nhân để thực hành đức năng thắng số. Khi bạn gieo một hạt mầm đức trong tâm, nó sẽ trổ ra thành hành động. Và cuối cùng, bạn sẽ gặt hái được một cuộc đời tốt đẹp hơn. Đó là lý do vì sao cách bạn nhìn đời quyết định cách bạn sống. Nếu bạn tin thế giới bất công, mắt bạn sẽ chỉ tìm bất công. Nếu bạn tin cuộc đời là cơ hội, bạn sẽ thấy cơ hội ở khắp mọi nơi. Nếu bạn nghĩ mình nhỏ bé, bạn sẽ mãi hành động nhỏ bé. Nếu bạn nghĩ mình chưa đủ giỏi, thì bạn sẽ mãi mãi ngại bước ra. Ngược lại, nếu bạn nghĩ tôi có thể học được, tôi sẽ bắt đầu học. Nếu bạn nghĩ tôi xứng đáng, tôi sẽ bắt đầu hành động để đạt được điều đó. Cuộc đời bạn chính là tấm gương phản chiếu những suy nghĩ hàng ngày trong bạn. Không có tư duy mới sẽ không có cuộc đời mới. Vì vậy, muốn đổi đời, trước hết hãy đổi cách nghĩ. Rất nhiều người muốn thay đổi, nhưng họ lại cố thay đổi thế giới bên ngoài, như là công việc, nơi ở, thậm chí là người yêu. Họ quên mất rằng gốc rễ nằm ở bên trong. Bạn có thể đổi việc, nhưng nếu tư duy cũ, bạn sẽ gặp lại cùng một kiểu vấn đề. Bạn có thể đổi người yêu, nhưng nếu bạn chưa học cách yêu đúng, bạn sẽ lặp lại cùng một kiểu đổ vỡ. Không ai có thể tạo ra cuộc sống mới bằng một tư duy cũ. Bạn không thể bước sang chương mới của cuộc đời nếu cứ đọc đi, đọc lại một chương đã cũ. Mọi cuộc cách mạng vĩ đại nhất đều bắt nguồn từ bên trong, từ một thay đổi nhỏ trong cách bạn nghĩ. Người thành công không phải là người may mắn hơn, họ là người nghĩ khác đi. Khi người khác thấy thất bại là dấu chấm hết, họ thấy đó là bài học. Khi người khác sợ rủi ro, họ nhìn thấy đó là cơ hội. Khi người khác oán trách, thì họ học cách biết ơn. Họ không có phép màu. Thomas Edison không chấp nhận bóng tối. Anh em nhà Wright không tin rằng con người sinh ra chỉ để đi bộ. Steve Jobs không tin máy tính chỉ dành cho kỹ sư. Họ đã nghĩ khác đi, và từ đó họ thay đổi thế giới. Bạn không cần thay đổi thế giới, bạn chỉ cần thay đổi cách bạn nhìn thế giới, và cuộc đời bạn sẽ thay đổi. Chìa khóa của bình an và sức mạnh. Bạn thân mến, nếu có một người bạn cần đối xử tốt nhất, đó chính là bản thân bạn. Nếu có một người bạn cần tin tưởng trước tiên, đó cũng chính là bạn. Người ta thường khắt khe với chính mình hơn cả thế giới. Ta dễ dàng tha thứ cho người khác, nhưng lại khó tha thứ cho chính mình. Ta tin lời chê bai, nhưng lại nghi ngờ khả năng của bản thân. Thế giới đối xử với bạn theo cách bạn đối xử với chính mình. Khi bạn tin rằng mình có giá trị, bạn sẽ tự động hành động như một người có giá trị. Và gốc rễ của niềm tin này nằm ở sự tỉnh thức về chính bản thân. Mình đã từng nghe một câu nói đơn giản nhưng đầy sức mạnh. Hãy cho phép mọi thứ xảy ra. Bởi vì vốn dĩ bạn không thể ngăn cản được điều gì cả. Dù bạn sợ hãi hay không, điều cần đến vẫn sẽ đến. Chuyện nên xảy ra vẫn sẽ xảy ra. Vậy thì hãy chọn cách buông bỏ, để nó trôi qua, đừng đấu tranh với nó. Khi bạn cho phép mọi thứ xảy ra như nó vốn là, bạn sẽ trở nên dịu dàng và thư thái hơn rất nhiều. Đây không phải là sự cam chịu số phận, mà là sự thấu hiểu và chấp nhận rằng mọi thứ đều có lý do của nó, và có những điều nằm ngoài khả năng kiểm soát của chính mình, như là thời tiết, quyết định của người khác, hay là một biến cố bất ngờ. Việc chấp nhận này giúp ta buông bỏ sự kháng cự, sự tiếc nuối và câu hỏi vô ích là tại sao lại là tôi, hay giá mà không phải tôi. Khi ta ngừng cố ép mọi thứ phải theo ý mình, ta sẽ bớt đau khổ và lo lắng hơn. Trong Phật Pháp có câu tâm tùy cảnh biến. Những gì bạn thấy chính là phản chiếu của tâm bạn. Mọi chuyện không vui, nếu bạn thử đặt chúng trước lằn ranh của cái chết, bạn sẽ thấy mình có thể bao dung, có thể lý giải được tất cả. Khi ấy bạn sẽ thông suốt. Cuộc sống cũng không còn gượng ép hay là nhiều vướng mắc nữa.
Ai trong đời cũng sẽ có những giai đoạn vô cùng tồi tệ, làm gì cũng không thuận lợi. Nhưng những lúc đó, đừng đổ hết tội lỗi cho cuộc sống. Nếu bạn đã từng có những ngày được cuộc đời đối xử thật dịu dàng, vậy thì hãy học cách chấp nhận cả những khoảnh khắc nó đối xử tệ bạc với bạn. Việc chấp nhận chuyện xảy ra như nó nên là chính là một biểu hiện của sự tư duy khác biệt. Thay vì nói thật tệ, ta có thể nói tôi chấp nhận điều này và tôi sẽ mạnh mẽ hơn. Đây là bước khởi đầu để bạn tìm lại sự bình an và tiến về phía trước. Khi ta chấp nhận, ta chuyển năng lượng từ việc oán trách sang việc học hỏi. Ta sẽ hỏi, tôi học được gì từ việc này? Tôi cần làm gì khác đi trong tương lai? Từ đó ta xây dựng lại niềm tin cốt lõi. Bạn có đáng giá không? Câu trả lời là có. Bạn đáng giá không phải vì bạn hoàn hảo, mà vì bạn là duy nhất. Bạn không phải là quá khứ của mình. Bạn từng thất bại không có nghĩa bạn là kẻ thất bại. Bạn từng sai lầm không có nghĩa là bạn không đáng được yêu thương. Quá khứ không định nghĩa bạn, nó chỉ cho thấy bạn đã mạnh mẽ thế nào để vượt qua. Bạn cũng không phải là những gì người khác nói về bạn. Không ai ngoài bạn có quyền định nghĩa bạn cả. Người ta thấy kết quả, còn bạn là người hiểu cả quá trình. Cuối cùng, hãy quan tâm đến cách bạn nói với chính mình, vì đó là điều quan trọng nhất. Khi mắc lỗi, bạn sẽ nói mình thật vô dụng, hay sẽ vỗ về chính mình. Không sao đâu, lần sau mình có thể làm tốt hơn. Hãy tập nói với bản thân những lời bạn từng mong ai đó nói với bạn, như tôi tự hào về bạn, bạn đang làm tốt lắm. Tin vào bản thân không phải là ảo tưởng, đó là sự thức tỉnh. Đó là hành trình trở về với chính mình, với lòng tự trọng và niềm tin rằng bạn xứng đáng. Nghĩ khác về nỗi sợ và cuộc đời. Nếu có một thứ vô hình nhưng đủ mạnh để điều khiển cuộc đời bạn, đó chính là nỗi sợ. Nó khiến ta dừng bước, mất ngủ, không dám nắm lấy cơ hội lẽ ra thuộc về mình. Nhưng bạn hãy nhớ rằng, nỗi sợ không giết bạn. Chính việc bạn trốn chạy, nó mới khiến bạn đau khổ. Bạn sợ thất bại nên bạn không bắt đầu. Bạn sợ bị từ chối nên bạn không dám yêu. Bạn sợ bị đánh giá nên bạn sống theo kỳ vọng của người khác. Hãy nghĩ khác đi về nỗi sợ. Bởi vì nỗi sợ không phải là bức tường cản đường. Nó là tấm gương soi cho bạn. Nó đến để chỉ cho bạn thấy là bạn đang cần chữa lành ở đâu. Nếu bạn sợ bị đánh giá, có lẽ bạn đang tìm kiếm sự công nhận. Nếu bạn sợ thất bại, có lẽ bạn đang gắn giá trị của mình vào kết quả. Người can đảm không phải là người không sợ. Người can đảm là người hành động dù trái tim vẫn run rẩy. Chính khi bạn dám làm, nỗi sợ mới bắt đầu tan biến. Nếu điều gì đó khiến bạn sợ, có nghĩa là nó quan trọng. Nếu một cơ hội khiến bạn run, có nghĩa là nó đang mở ra một cánh cửa lớn. Tự do không phải là không sợ gì cả. Tự do là khi bạn biết rằng bạn lớn hơn nỗi sợ đó. Chính nỗi sợ hãi cũng là gốc rễ khiến chúng ta cố gắng nắm giữ cuộc đời mình thật chặt. Chúng ta lên kế hoạch, ta kiểm soát, ta lo lắng, ta làm vậy vì ta sợ mất, sợ sai, sợ tổn thương. Nhưng cuộc sống có nhịp điệu riêng. Có những thứ bạn càng cưỡng lại, nó lại càng khó nắm bắt. Bạn không thể điều khiển gió, nhưng bạn có thể điều chỉnh được cánh buồm. Vì vậy, hãy nghĩ khác đi về cuộc đời và học cách buông bỏ. Buông bỏ không phải là bỏ cuộc. Buông bỏ là chấp nhận rằng có những thứ không thuộc quyền kiểm soát của ta, và điều đó không sao cả. Buông bỏ là để tạo không gian cho điều tốt đẹp hơn. Hãy tin tưởng vào hành trình. Có những cánh cửa đóng lại không phải để phạt bạn, mà là để bảo vệ bạn. Có những ngã rẽ tưởng như là sai, hóa ra lại dẫn đến một con đường đúng nhất. Thay vì quá bận rộn sắp xếp tương lai mà quên mất sống cho hiện tại, hãy thử thả lỏng, hít một hơi thật sâu. Hạnh phúc không nằm ở khi tôi có được, mà hạnh phúc nằm ngay trong giây phút này.
Khi bạn ngừng kiểm soát, bạn bắt đầu tin tưởng. Khi bạn ngừng phán xét, bạn bắt đầu thấu hiểu. Và khi bạn ngừng sợ hãi, thì bạn bắt đầu yêu thương. Cuộc đời không cần bạn kiểm soát, chỉ cần bạn tin tưởng. Khi bạn thôi vùng vằng, mặt nước sẽ tự phẳng lặng. Khi bạn buông bỏ điều không thuộc về mình, thì cuộc đời sẽ trao lại cho bạn những điều xứng đáng nhất. Bạn thân mến, ta không cần lật tung cả thế giới để bắt đầu một chương mới. Sự thay đổi vĩ đại nhất nằm ở hành động lật một trang nhỏ trong tâm trí. Như là nhìn bức tường như một cánh cửa, nhìn thất bại như một bài học, và nhìn nỗi sợ như một tín hiệu để ta có thể lớn lên. Khi ta nghĩ khác, ta sẽ nói khác. Khi ta nói khác, thì ta sẽ làm khác. Và khi ta làm khác, cuộc đời ta tự khắc sẽ rẽ sang lối mới. Hành trình để đến với thành công không bắt đầu bằng việc cố gắng nắn chỉnh mọi thứ bên ngoài, cũng không phải bằng việc chiến đấu vô vọng với số phận hay nỗi sợ hãi. Nó bắt đầu bằng một thay đổi duy nhất, rất nhỏ bé nhưng đầy quyền năng. Đó chính là thay đổi cách bạn nghĩ. Muốn có một cuộc đời mới, bạn cần một tư duy mới. Sự tỉnh thức không yêu cầu bạn phải trở thành người vĩ đại hơn ai cả. Nó chỉ mời gọi bạn trở về với phiên bản sáng suốt, can đảm và chân thật nhất của chính mình. Hãy bắt đầu ngay hôm nay bằng điều nhỏ nhặt nhất trong tầm tay, như một lựa chọn sống tử tế, hay là chọn học bài giữa việc lướt điện thoại, hay bước chân ra khỏi vùng quen thuộc với việc ở trong vòng tròn an toàn. Mỗi ngày một thay đổi, bớt phán xét, thêm tò mò, bớt oán trách, thêm biết ơn, bớt và thế này, thêm tôi đang học. Từng ý nghĩ mới là một viên gạch mới, lát lại con đường bạn đang đi. Bởi vì khi bạn dám nghĩ khác đi, bạn sẽ thay đổi cả thế giới bên trong, và từ đó kiến tạo nên một cuộc đời đầy xứng đáng và đầy ý nghĩa. Cuối cùng, mình muốn cảm ơn bạn vì đã sống bình an qua mỗi ngày. Biết ơn bạn đã lắng nghe. Nếu cảm thấy video này có ích, hãy giúp mình chia sẻ đến người cần nó. Và đừng quên ủng hộ mình bằng nút like, bình luận, nhấn vào nút đăng ký và mở nút chuông thông báo. Sự đồng hành và phản hồi của các bạn là động lực rất lớn để mình tiếp tục tạo ra nhiều nội dung ý nghĩa hơn. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.